chia sẻ video giúp bà nhá. Phải chăng anh nghèo nên làm tuổi thân vợ anh? Câu nợ đời dương mang, tôi vẫn chưa quán thang. Tuổi đời chân đến côi, gót mòn đại lộ buồn, đèn đêm bóng mờ nhạt nhòa, hồn lắng tâm tư đi. Ngẩng cái mặt lên này, nhìn đây này, chồng con là cái nợ nần, tha rằng ở vậy nuôi thân béo mầm. Đi đâu? Tinh tinh tăng tinh.